ta có ngăn mỗi sáng quanh ta bao nhiêu lời dèm pha. Chân ta đi băng qua ngăn nỗi đau, đôi tay chơi vơi nơi vực sâu. Rồi họ vẫn nhớ nó chơi bài hà hê, miệng đời chua cay trên đường kia ta về. Và để những đỉnh kia, dìm đam mê để ta vấp ngã nhưng họ chẳng thể. Và ta đã đứng lên từ nơi tối tăm, thắp lên ngọn đuốc ra khỏi nơi giam cầm. Vì còn trong ta hy vọng, hãy vững tin, đó là